Rồi, chào các bạn nha. Cô cắm trong nhà hôm nay tự nhiên sao nó không lên rồi. Cái lên đèn còn cái không thấy lên đèn. Coi nó bị sao ra điện coi. Lưới 18V có điện. Cái gì vậy? 8 8,12V. Biết hơi hôm nay mình để mình mở ra mình sửa thôi. Nó bị cái gì? Rồi tự mình coi mình sửa mò tôi cũng chả biết, tự sửa điện sửa mò nguy hiểm để sửa đại coi rồi cái này thông mạch hai chân là thông mạch rồi, tắt lên là hú này, tắt lên là hú, vòng này đây có gì vậy? Công tắc bị hư, tình hình là hư công tắc thì chạy đi mua công tắc. Các bạn chờ xíu à, mình mua công tắc ra. Các bạn quay lại đây, chạy đi mua công tắc về. Tắt 3 chân bên đây khác nhau à. Có dấu không có dấu giờ nấu kiểu gì đây ta, để mình gỡ cũ ra gỡ cái công tắc cũ ra cái đã tính tiếp được. Sửa mò hả? Thì đó là bây giờ mình phải thay cái công tắc rồi.
chốt này, thấy không? Cho nó tắt nó cái chốt kìa, thấy không? Vừa đẩy này xuống ấn, vừa đẩy tay đó, đẩy hai bên. Dính nước chì. Tắt ly qua. A này 30A 16 30A 20A rồi. Phụ nó đây không chữ không biết cái nào hết. Mình test cái này ra, cái đồng hồ lên. Mình đo, mình đang mở không, mở công tắc này nó sẽ không mạch, công tắc cũ, công tắc mới. Đo thông mạch rồi cùng hướng với nó, trắng lên trước đi. Hú rồi. Rồi như rồi, phá được luôn. Hai cái hướng này, hai cái chân trắng là vô đây, nó giống cái hướng này. Đúng rồi. Mở này là tắt đây. Mở này mở. Rồi đúng không? Đúng hướng rồi, như là thôi, giống kích thước nhau à. Rồi xong. Mình hẹn lại cái đó. Ok. Đúng rồi đó. Đậy nắp lại.
này là mình thu tiếng trực tiếp thì cái máy quay tiếng nó không to lắm, nói nhiều khi nói mà khó nghe. Chỉ có điều kiện nó mua cái loa cái micro riêng, micro đeo nói gì các bạn bỏ qua nha. Mình đây mình tự sửa mấy cái đồ trong nhà mình thôi, mình không dám sửa cái đồ qua cho đó, nhà có hư thì mình chịu, mình làm nhiều hơi kỹ càng chút. Mình đây cái đồ off hết rồi, mình test thử rồi. Đúng rồi. Chà. Mở này ra nữa rồi. Rồi sáng đèn. Mở ngoài. Rộng. Sẽ tắt rồi. Rồi sáng đèn. Rồi ok. Đúng rồi, nó sáng đèn, cho nãy nó sáng đèn. Rồi. Đây có điện nè, có điện này. Rồi, 11V. Đúng rồi, nãy là hư công tắc, mua công tắc mới về mình thay vô. 11V. 11V. Vậy thôi, không sửa được rồi. Thôi vậy nha, chào các bạn. Sau các bạn có hư thì kiểm tra như vậy, coi thử nó đúng hư vậy không thì mua công tắc rồi về thay. Lắp 3 chân, cái thước nó cũng như nhau thôi, mình không cầm đi đo nữa, mình ra mình hỏi công tắc 3 chân người ta bán, mình cầm về thôi. Rồi chúc các bạn thành công, chào các bạn. Nếu thấy hay thì like và chia sẻ, đăng ký kênh. Chào các bạn.